Bửu xuống đi. Gọi bảo Bửu xuống đi. Đang. Xuống chưa? Nó đang xuống rồi, chả biết là đang ở đâu. Anh Nam ơi, mở cái này cho em phát. Em chỉ biết khóa thôi, không biết mở khóa. Mở khóa thang máy á? Xong rồi thì Vâng. bảo ông đi lấy chủ cái quét qua đi thăm rồi. Để em đi được ba em rồi. Được rồi. Chưa được. Được rồi. Khóa đi nữa. Mở ra đấy, em lên đi. Anh lấy cho em nhá. Cho Lan ý chuyển đi nhá. Khổ thân tôi lắm rồi ơi. Em lên tầng mấy này? Hả? 5. Tầng 5 à? Mình chỉ đang định quét qua cái thang. Vũ ơi! Cầm cái chổi ra đây. Nhanh lên quét để cho em đi. Quét cái gì? Quét cái này đi, xong máy. Quét. Em bước ra được xong. Khóa em mở khóa rồi. Lên đặt cái cơ nha. Cái dây mình cứ nhặt lên hoặc rơi xuống dưới. Mọi hết quét hết rồi đi. Ông. Ông bà xe là bóng ở đâu? Còn nữa sao không? Dạ. Chục khúc nữa. Nốt vào này đây. Nhưng mà tuần nữa chắc cháu đi chết không ạ? Vất lắm. Vất vả quá, nó làm cầu kỳ quá. Ngủ lắm không ạ? Mấy ông mang hết đồ đi rồi tí làm bằng gì? Thang.